Trong tập này, Khoai sẽ cùng nhau đi thuê một cái chiếc xe hơi và hành trình du lịch nước Mỹ của chúng ta chính thức bắt đầu. Địa điểm đến đầu tiên chính là vườn quốc gia nổi tiếng Yosemite. Ở đây nguyên nhóm đã có rất nhiều hoạt động thú vị cùng nhau, nhiều món ăn ngon, nhiều cảnh đẹp. Nhưng trong chuyến hành trình đang đi giữa rừng chơi tuyết thì Khoai đã gặp cảnh sát tới mọi người ơi. Chi tiết ra sao? Mời bà con cô bác mình coi trong clip này nha. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người. Mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Sau lưng Khoai là hàng Huy Khùng. Phía trước mặt Khoai là anh Vinh. Và mấy anh em vừa mới xếp hành lý xong và trả phòng khách sạn. Và bây giờ đang đứng đợi một cái chị gái người Mỹ mọi người, chạy một chiếc xe SUV 7 chỗ tới rước mấy anh em đi ra ngoài trung tâm thành phố để thuê xe. Cái chị gái này là chị gái lái xe công nghệ. Chắc khoảng 3 phút nữa chị đó sẽ tới. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tiến thẳng vô trong trung tâm thành phố một lần nữa. Không phải là để đi ăn uống hay đi chơi, mà là đi mướn một chiếc xe để mấy anh em cùng nhau ngồi lên trên chiếc xe đó. Và chúng ta sẽ có những tháng ngày rong ruổi trên xe dọc khắp bờ Tây nước Mỹ. Okay, thank you. Thank you. Ok, giờ mình sẽ vô đây thuê xe. Hình như là nhiều hãng ở trong đây luôn ha. Anh Vinh ảnh đang làm thủ tục để mà thuê một chiếc xe hơi. Ở Mỹ thì mọi người có thể thuê xe bởi rất là nhiều cái hãng nó chuyên cho thuê xe. Mọi người có thể tham khảo những cái hãng này. Anh Vinh thì anh có cái thẻ Costco nên nó sẽ có những cái gói thuê xe ưu đãi hơn. Nếu mà mình không có cái thẻ đó thì mình chỉ cần bằng lái xe quốc tế mà mình có thể thuê xe được trên trang web của những cái hãng này, hoặc là trên những cái trang chuyên về du lịch, hoặc là đến thẳng trực tiếp văn phòng để thuê. Giá thuê xe một tuần mà nhóm Khoai tính thuê là khoảng tầm 600 đô, 500 mấy tới 600 mấy đô một tuần. Và Khoai sẽ thuê ở San Francisco và dự tính sẽ đi qua tới Utah. Mình sẽ trả xe ở thành phố Salt Lake. Cái bãi giữ xe sẽ ở mé bên kia đường. Ở đây là một cái tòa nhà giữ xe lớn mọi người. Nó cao 7-8 tầng gì đó. Và cái chỗ cho thuê này người ta cũng để xe trên đó. Giờ mình sẽ đi lên trên kia để mà chọn xe. Doors opening. Đây, có một cái quầy phục vụ ở đây. Tùy vào mức giá của mình chọn mà chị này sẽ dẫn mình đi coi những cái chiếc xe. Đợt này là Khoai chọn mấy chiếc SUV khoảng tầm 4-5 chỗ ngồi, xong có cái cốp phía sau rộng rộng để mấy anh em để đồ cho thoải mái. Một chiếc SUV bự. Đây một chiếc này, chiếc này là Mazda. Muốn thử coi chiếc này. Màu đen đẹp hơn đúng không? Ủa, cái này có mấy chiếc Dodge đẹp vậy? Họ bảo cái chiếc này bù hay bao nhiêu tiền? Ui. Con nó nhỏ hơn của Dạ, em thấy chiếc Nissan kia ok hơn. Ui, we got it. I know, I told you it was bigger. Thank you, ma'am. Have a good one. Enjoy. Ok, thank you man. Ở ngoài thì nhìn nó lớn mà vô trong nó cũng không lớn lắm ha. Dạ. Nó hơi tí hon một tí. Bây giờ mình sẽ đi xuống lầu mọi người ơi. Thẳng tiến tới một cái chợ để mà mua một vài món đồ trước khi xuất phát. Đầu tiên anh lái xe ở San Francisco luôn. Rất hồi hộp cho em. Không, anh hồi hộp là hai đứa em cũng hồi hộp theo luôn nha anh. Cảm giác khi mà mình thuê được chiếc xe mọi người là mình được giải tỏa, giống như mình buông bỏ xiềng xích vậy á. Hổm rày đi đâu cũng phải đi taxi hoặc là đi mấy phương tiện công cộng. Bây giờ mình có thể tự do đi bất cứ nơi nào ở nước Mỹ mà mình muốn, với điều kiện là nó gần để mà có thể lái xe tới, chứ xa quá cũng làm biếng lắm. Giờ thì thẳng tiến qua cây cầu nổi tiếng bắc qua vịnh San Francisco, Oakland. Có một sự thật là cây cầu này khánh thành trước cầu Cổng Vàng 6 tháng. Nếu mà mọi người để ý một chút á, thì cây cầu này có tới 2 tầng lận. Tầng trên, tầng dưới, mỗi tầng 5 làn xe, tổng cộng 10 làn.
Wow, chiếc kia mới ngầu kìa Huy. Ôi, anh với em theo một chiếc, hai đứa anh em chạy nhau đi làm đôi chiếc. Những ngày tiếp theo chúng ta sẽ đi đến những nơi ít người sống, những cung đường không có nhà hai bên, sa mạc, rừng núi. Cho nên là điều tiên quyết là phải ghé siêu thị để mua những đồ thiết yếu. Phải cặp vô mọi người. Tại vì để cặp ở trên xe cũng cảm giác không an toàn lắm. Tại vì trong cặp có những thứ quan trọng. Trong đây thì người ta bán quần áo, giày dép. Mình sẽ mua thêm một vài thứ. Được không? Được, hợp với em đấy, mặc đi. Ủa cái này mặc Halloween năm sau được nè. Em giảm mấy bà thím mà trong xóm trọ rồi đó. Đây có cái bao tay này có thể xài điện thoại, xài màn hình cảm ứng được. Ôi được đó, anh sẽ mua một cái, cảm ơn em. Mình sẽ mua một cái kiến. Tại vì đây là vật dụng rất quan trọng cho chuyến đi này. Sau một hồi đắn đo suy nghĩ thì mấy anh em quyết định là lấy một cái kiến hình tròn, viền mỏng. Cái kiến này rất quan trọng luôn nha. Quan trọng từ những ngày đầu tiên cho tới khi kết thúc chuyến đi luôn. Ở phía trước siêu thị á mọi người, thấy có nhiều bạn bán trái cây, bán dâu. Hồi nãy trong siêu thị Khoai cũng đi tìm nho mà ở trong Walmart thì nó bị thúi mất tiêu mọi người. Nó chỉ còn có một hộp mà nó bị hư mất. Ra đây thấy mấy chú này bán trước siêu thị không mua luôn. Đây là lý do mà mấy chú này có thể tồn tại ở trước siêu thị á. Nhiều thiệt luôn á. Nó gồm có tới 6 hộp nhỏ ở trong. Là 12 đô. Ok. Thank you. Bye bye. Thank you. Have a good day. Ta là ông chủ của nông trại trái cây Khoai Lang Thang. Xí một trái dâu. Bây giờ là khoảng 4 giờ chiều rồi. Cho nên là mấy anh em sẽ quyết định đến điểm đến tiếp theo luôn. Cách đây tới khoảng 4 tiếng lái xe lận. Trên xe có một số đồ ăn, có salad này, có bánh mì này, có trái cây này. Tranh thủ ăn rồi. Bánh bông lan trứng muối của anh Vinh làm nữa. Vừa trên xe vừa ăn xong chạy thẳng tới điểm đến. Rồi tối sẽ đi tối sau. Dâu nó tươi rói luôn mà ngọt nữa. Without you, I'm just moving in between the sad reality. No, I'm patient, but I've been out here waiting for someone else to fill the void in me. A harsh reality. Mọi người, đây là bánh bông lan của anh Vinh làm. Anh Vinh là ông chủ tiệm bánh bán bánh siêu ngon. Đây là bánh miễn phí nên mình bị xíu. Em sẽ ăn thử. Công của anh làm anh đem qua cho em ăn mà em sẽ ăn trước luôn. Đau lòng. Ăn trước anh Khoai luôn, sẽ ăn. Ngon á. Em quyết định là em sẽ ăn. Cái lòng đỏ trắng trứng muối nó ngon. Mà này không ngọt anh, nhiều chà bông. Ngon. Mọi người ơi, ở phía sau lưng mình mặt trời lặn rồi. Nhưng mà ở trước mặt mình trời còn để lại một cái quần sáng hồng hồng xanh xanh tím tím. Siêu đẹp luôn á. Nguyên một cái vòng xung quanh đây luôn. Bầu trời đã bắt đầu chuyển màu và Huy đang sống ảo, đang story. Hai bên mọi người sẽ thấy đó là hai giống như là những cái thảo nguyên nhưng mà cỏ cháy thôi. Xong rồi có mấy cái tua bin điện gió. Hôm nay hơi kẹt xe một chút cho nên là bây giờ xe đi hơi chậm. Còn khoảng 2 tiếng nữa mới tới nơi. Chắc là anh em sẽ ghé một cái thị trấn nào ở gần đó để kiếm đồ ăn. Now my life feels so vacant. Without you I'm just moving in between the sad reality. No, I'm patient, but I've been out here waiting for someone else to fill the void in me. Bây giờ mấy anh em quyết định là ăn một món ăn nhanh, đó là ăn burger tiếp mọi người. Đây là lần thứ 3 mình ăn burger. Nhưng mà mọi người kêu là ăn burger In-N-Out. Burger In-N-Out thì ngon hơn mấy cái burger kia một chút. Yeah, where we get pocket? You can park anyway, just the doors on the side. Yeah. The other side? The doors are right over there. Okay, thank you. No problem. Okay.
Have a good one. Mọi người nhìn mình còn chơi luôn. Chơi luôn. Cái gì? Double Double với lại 2 phần French fries. One double, no. The protein style one has onion. Yes. Yes. Thank you. Of course, are you guys eating here? Yes, we Eat here. Yeah. We have 3 double doubles, one without onion, one with onion, the one's protein style with onion, and then 2 fries and 2 sodas. Yeah, that's correct. Thank you. Ta-da. Mọi người có nhìn thấy burger này có gì đặc biệt không? Khoai tây chiên ở đây là một trong những cái món nổi tiếng của mọi người. Vì khoai tây là khoai tây tươi, gọt, cắt và chiên ngay lập tức. Cho nên là nó sẽ tươi và nó sẽ thơm hơn. ăn hành bị hôi nách nha mọi người. Tự nhiên ăn hành bị hôi nách. Em nói về trong clip của anh có nghĩa là gì? Ăn bị hôi nách. Không hề hôi. Khoai không hề bị hôi mọi người. Khoai có sử dụng lăn khử mùi rõ ràng đầy đủ. Rất là thơm. Thì bị hôi mới sử dụng lăn khử mùi. Em qua cảnh nó rút lên hamburger mà cà chua. Nó ăn hamburger mà nó bỏ cà chua. Nó không ăn cà chua, không ăn hành tây. Chỉ những người bị hôi nách thì mới sợ ăn hành thôi, còn những người mà không bị hôi giống như Khoai thì ăn hành bình thường. Mình chưa bị hôi nên tại vì mình không ăn hành. Khoai tây ở đây Khoai thấy hơi khác ở những chỗ khác á, nó hơi mềm, nhưng mà nhờ như vậy thì khoai tây nó rất là bùi bột và mình cảm giác được cái mùi của khoai tây tươi trong này. Cảm giác là burger ở đây nhiều rau hơn mấy chỗ khác. Nữa rồi. Đặc biệt nhất á, là mà Khoai thích ở đây là cái bánh không có vỏ burger bên ngoài, người ta gọi là protein style. Cái nhân y chang như là bánh burger chỉ không có bơ bên ngoài và rất là nhiều rau. Lỡ cắn vô miếng giấy. Ăn kiểu này làm cho mình cảm giác là burger là một món tốt cho sức khỏe, không có quá nhiều tinh bột, ăn sẽ ít mập hơn mọi người. Còn Khoai là Khoai không sợ mập đâu, mà là Khoai là một cái đứa mê ăn rau, cho nên là cái tiệm này mà có về Việt Nam á thì Khoai sẽ là fan của tiệm này. Rau rất là tươi và giòn, thịt bò băm trông giống như những thịt bò burger bình thường Khoai hay ăn. Bây giờ chắc là Khoai sẽ tập trung ăn hết cái burger rau của Khoai. Sau mấy anh em sẽ đi thẳng tới chỗ nghỉ tối nay. Nhìn vô bản đồ, mọi người có thể nhìn thấy đây là một cái khúc cua cùi chỏ rất ngoằn ngoèo và Khoai đang đi lên núi, lên rừng. Xung quanh trời tối thui rồi, không có thấy đường đi. Và xe nó cứ uốn lượn qua những cái khúc cua như vậy cũng hồi hộp lắm luôn á. Nếu mà mình chạy không để ý là băng qua bên kia là nguyên cái vực thẳm luôn. Nhưng mà chắc là để sáng mai Khoai quay thì mọi người sẽ nhìn và hình dung được rõ cái cung đường hơn. Ở dọc hai bên này là rừng đó mọi người. Khu này đi thẳng vào rừng quốc gia, cho nên là sẽ lâu lâu có mấy con nai, con hươu nó đứng hai bên đường. Hy vọng là mình sẽ may mắn quay được một con để mà khoe với mọi người. Còn 2 phút nữa là tới luôn rồi trời. Đây là cái địa điểm mà chỉ còn cách cái điểm đến của mấy anh em một tiếng lái xe nữa, cho nên là ôi nó này mọi người. Mặt phải. Cuối cùng cũng bắt được con nai. Rồi bây giờ mình sẽ vô khách sạn nhận phòng. Bắt con nai chạy vô. Đây, xong rồi cất xe. Mình sẽ đi vô đây để lấy phòng. Lạnh lắm mọi người, bây giờ ở trên đây là trên núi nữa, chắc là tầm 4-5 độ C gì đó thôi. Cái chỗ này là một cái khách sạn nằm giữa rừng luôn, và đi khoảng 1 tiếng nữa mới tới cái địa điểm cái vườn quốc gia mà Khoai với là mọi người đến ngày mai. Có 3 em gấu là ở trong rừng này có gấu sao? Thì đây ấm. Khoai thấy khách sạn này, cái khu này vắng tới nỗi chắc mùa này không phải là mùa du lịch hay sao. Tới nỗi là ngoài lễ tân cũng không có ai luôn, bấm nãy giờ chờ mà cũng chưa có ai mở cửa. Yes. Yeah, thank you. Khách sạn sẽ giữ của mình 150 đô làm tiền cọc, và ngày mai khi mình ở xong người ta sẽ trả lại nếu mà cái phòng của mình không có vấn đề gì. Ok. Yep. Thank you. Ủa, anh ký đẹp đó vậy. This is your room, building 2. Close this office at 10 and open at 8 in the morning, but when you check out, you can drop the key in the checkout box outside the door. Okay. Just checkout box, you drop it and you're good. Thank you so much. Thank you so much. Welcome, enjoy. Good night. Yes. Thank you. Thank you. Ở đây là một cái khách sạn giữa rừng, và lái xe khoảng 1 tiếng là sẽ tới được cái công viên quốc gia Yosemite. Một cái nơi mà rất nổi tiếng ở bờ Tây nước Mỹ.
Giờ thì anh em sẽ lên tắm rửa, nghỉ ngơi và sáng mai dậy sớm chạy lên trên đó chơi. Gõ cửa trước kìa. Đúng người Việt Nam luôn. Cổng hết tay luôn, hơn là có mua bao tay. Hết bao tay của anh là chịu không? Ở đây người ta có cho tủ lạnh nhưng mà chắc cũng không xài đâu, quá lạnh. Lò nướng, máy pha cà phê giống mấy nơi khác. Đây là gương mặt của một thanh niên bị thiếu ngủ vì jet lag, vì trái múi giờ. Sao anh? Sao anh sợ vậy? Trời, sao đâu? Nhà vệ sinh. Hiện tại thì điện thoại của Khoai không có sóng điện thoại. Mình chỉ có cách liên hệ duy nhất là cái sóng wifi thôi. Đi ra khỏi khu vực của khách sạn này thì coi như là mình sẽ mất liên lạc với thế giới ngoài kia. Giờ thì mấy anh em chắc là sẽ tắm rửa, xong rồi đi ngủ sớm, sáng mai dậy sớm là mình sẽ cùng nhau đi khám phá cái vườn quốc gia kia. Sáng hôm sau. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người. Mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Hôm nay Khoai thở ra rất nhiều khói và bây giờ là âm 2 độ C. Âm 2 độ C. Và ủa sao cái xe bốc khói dữ Huy? Không, thế là cái hơi. Ui, trời lạnh quá nên cái xe đó Cái đóng băng. nó bị đóng băng luôn mọi người. Ê, cái kiến xe nó đóng thành đá luôn. Bây giờ xe vừa mới khởi động lên, mọi người sẽ thấy hơi nước nó bốc ra từ trong cái ống xả khói của xe. Có cái gì ở đây đẹp nữa nè. Cái gì? Chữ ký của em. Chữ ký xấu quá. Chữ ký của anh đẹp hơn. Chảo ra ăn được luôn á. Cạo ra chế siro lên ăn đi. Ngon quá. Ăn đi em. Ây da. Cái gì rớt vậy? Ôi, cái điện thoại đã rớt xuống đất. Âm 2 độ C và bây giờ mấy anh em sẽ cùng nhau đi lên nơi cao hơn nữa ở trên vườn quốc gia. Hôm qua mình tới chỗ này vào lúc trời tối và bây giờ mình đã rời đi vào lúc trời chưa kịp sáng. Ủa, chạy trong phòng chưa? Chìa khóa phòng sẽ được để vào trong cái hộp phía trước cái phòng lễ tân ngày hôm qua. Tại vì chủ của cái khách sạn này vẫn còn chưa thức. Tối hôm qua mình không có nhìn thấy đường thông luôn á. Bây giờ có thể nhìn rõ được mấy cây thông rồi. Em sợ cây xăng cũng đóng cửa luôn anh. Thấy người ta tắt đèn tối thui rồi. Rồi. Nó hư rồi, chạm xăng người ta hoang rồi. Hơi căng nha. Còn đủ để đi không anh? Xăng của mình còn đi được khoảng 130 dặm. Em nghĩ chắc cũng được anh. Chắc được anh. Dạ. Chắc là sẽ đi lên phía trước khoảng tầm 10 mấy cây số có một cây xăng khác. Hy vọng là nó sẽ có mở cửa để đổ xăng. Đường này vắng lắm, chạy khoảng tầm mấy cây số, cả chục cây số mới thấy được một cái chỗ có nhà người ở. Chạy đâu đó khoảng 15-20 phút thì mình cũng đã tới được một cái cụm nhà dân nhỏ nhỏ và ở đó có một cây xăng. Ui, cây xăng này sáng đèn, thật là hạnh phúc. Việc đổ xăng ở Mỹ thì mọi người cũng đã quen thuộc trên phim ảnh rồi. Mình sẽ tự đổ xăng, tự thanh toán tiền bạc luôn. Nhưng mà bữa nay Khôi biết thêm một dịch vụ, đó chính là bơm xe. Mình cũng sẽ tự bơm xe bằng cái máy kia, kéo sợi dây ra và bơm vào trong bánh xe của mình. Xong rồi mình cũng tự trả tiền trong máy đó luôn. Bây giờ thì trời bắt đầu sáng rồi. Mọi người thấy mấy chiếc máy bay nó tạo thành một cái vệt hơi nước phía sau. Ồ, đây tuyết nhiều rồi nè. Thường mấy cái đồi thông này mọi người, vào trong cái mùa nắng nóng á thì mấy cái cỏ dưới này nó hay bị cháy và nó sẽ ăn xém lên và nó cháy mấy cây thông ở trên. Ở Đà Lạt mình thì mấy mùa khô hanh thì nó cũng hay kiểu cháy như vậy. Đúng là ở xứ nhiệt đới qua đây hay tuyết. Ôi dân thấy ham quá. Nó cứng ngắc rồi mọi người, giống nước đá hơn là tuyết. Cái này chắc là do nó rụng xuống lâu rồi, nó lạnh quá nó không tan được thì có. Em nói em phải mang đôi giày đi tuyết của em. Nguyên đám
mặc đồ trùm kín mít, đậu xe giữa rừng, rang mồi tiết nhảy tưng tưng. Anh cảnh sát thấy nguyên đám ở giữa rừng mà vô trong tuyết nhảy nhảy nè, anh thấy lạ, anh lại anh hỏi coi có cần giúp đỡ gì không, chứ không có sao hết mọi người. Chạy thêm chút nữa thì mặt trời bắt đầu mọc và mọi người sẽ nhìn thấy được mấy cái đọt của những cây thông á, nó bắt đầu sáng dần, sáng dần, sáng dần. Và khi mặt trời lên khoảng tầm 8-9 giờ thì chúng ta sẽ tới được Yosemite, công viên quốc gia rất nổi tiếng ở Mỹ. Yosemite á, trên báo đài, trên những cái trang mạng thì đây là một công viên quốc gia đẹp dữ lắm luôn. Và nhất là vào cái mùa thu ngay cái lúc mà Khoai đi á, nên là Khoai rất là háo hức và mong đợi là mình được nhìn thấy cái công viên đó trong cái ánh nắng bình minh. Đang chạy giữa đường thì thấy cảnh ở chỗ này đẹp quá, ánh nắng nó chiếu lên cái vách núi sáng bừng ở phía sau. Trời ơi, mà thời tiết nó lạnh quá, trời lạnh. Wow. Đúng là buổi sáng lúc nào cũng đẹp mọi người. Không phải lúc nào mình cũng có thể dậy sớm lúc mà mặt trời mọc như vậy. Giờ thì chắc là sẽ lên xe để đi tiếp tới chỗ ăn sáng. Cứ đi được đoạn, đi được khúc cây xuống xe, thấy cảnh đẹp và dừng lại ngắm một chút. Thành ra đi nãy giờ vẫn chưa tới nơi luôn. Ây, thẳng tiến. Cảm giác kiểu cảnh hùng vĩ và trong lành sao ha. Kiểu nắng với là ánh sáng mọi thứ nó trong suốt đó, nó không có bị mờ mờ. Khoai nghĩ là chắc người ta đi khoảng 2 tiếng đồng hồ là tới được Yosemite rồi, còn Khoai chắc đi tới 3 tiếng luôn á. Tại vấn đề là Khoai cứ đi rồi thấy cảnh đẹp lại dừng xe lại chụp hình quay phim, xong lại đi, xong thấy cảnh đẹp lại dừng. Nhưng mà mọi người nhìn trong clip mà cũng có thể hình dung được mà, đúng không? Cảnh đẹp quá chừng làm sao mà không thể dừng lại để ngắm được. Và thiệt tình luôn, đây là lần đầu tiên Khoai đi Mỹ, nên là cái cảm giác háo hức và mong đợi. Và Khoai rất ngạc nhiên trước những cái cảnh đẹp vào mùa thu ở nơi đây. Thật ra chuyến đi này của Khoai á là đi cùng với lại Huy Khùng. Giơ máy ảnh lên Huy để quay một cái MV cho bài hát. Đó là bài hát Khoai hát mọi người. Có dịp đi qua Mỹ cho nên là sẵn rủ Huy theo anh em quay luôn. Phía trước Khoai là một con đường rất là đẹp. Mọi người thấy ở phía xa là cái dãy núi, nhưng mà lá cây nó bắt đầu rụng từng cái lá vàng xuống. Nhìn thơ mộng quá. Ở đây mà có người yêu đi chung là bao xịn luôn mọi người. Thì Khoai chạy ra đây ra. Ôi lá rụng nhiều quá. Rất là nhiều lá đang rớt trên đầu Khoai xuống. Mấy cây này đúng kiểu cổ thụ luôn mọi người. Khoai nghĩ là tầm vài ngày nữa nó sẽ trụi hết lá. Hy vọng có một cơn gió thiệt lớn thì thổi qua đây để cho lá thiệt nhiều rớt xuống cho mình ngắm cho đẹp. Giờ thì khai máy và quay cảnh đầu tiên ở Yosemite. Một chàng thanh niên buồn khổ nằm xuống dưới đất mặt đường, nhìn lá vàng rơi xào xạc, nhập tâm vô thất tình. Chắc là phủi người. Dơ quá. Trải nghiệm cảm giác được lăn lộn trên lá cây. Cảm ơn anh. Mọi người nhớ cái tấm kiến này không? Ông mua ở trong siêu thị. Chàng trai này không những thất tình yêu đơn phương, mà chàng trai này còn có vấn đề về tâm lý nữa. Cứ suốt ngày cầm cái kiến đi vô rừng, rồi nhìn tới nhìn lui, nhìn xuôi nhìn ngược. Nói xàm xàm vậy chứ thiệt ra cái tấm kiến á, Khoai ẩn dụ nó giống như là nội tâm của mình khi mình nhìn vô trong kiến. Thứ phản chiếu lại chính là bản thân mình. Và nếu mọi người có thất tình, có buồn bã, nhớ là hãy tự nhắc bản thân mình là không có ai yêu mình hơn chính mình đâu. Bây giờ thì đã quay xong cảnh ở đây rồi, Khoai với lại mọi người sẽ cùng nhau đi vô một cái tiệm ăn nào đó trong thị trấn này ăn sáng, xong rồi sẽ quay tiếp. Chờ nắng lên đẹp một chút nữa. Giờ mà mặt trời để chui vào trong cái núi phía sau nên không còn nhìn thấy được ánh nắng nữa.
Lạnh quá, bây giờ mặt nhiệt độ đã lên được một xíu, 1 độ C. Đối với một đứa sống ở Việt Nam như Khoai thì nhiệt độ lạnh này đúng nghĩa là với là một người ốm như Khoai nữa. Khoai đâu có mỡ đâu mọi người. Thường người ta phải có lớp mỡ người ta giúp cho cách nhiệt, còn Khoai ốm nhách, người Khoai toàn da với xương. Cho nên là qua đây mặc quá trời đồ luôn, nên nó mới giữ ấm được như vậy. Mấy cái lá ở đây lạnh quá nên nó đóng băng luôn mọi người ơi. Đóng một lớp băng trắng trắng luôn nè. Wow. Đẹp quá ha, người ta xây cái màu thích quá ha. Màu giống như màu thân của cây thông. Ui, ở trong có lò sưởi. Ok, cảm ơn em. Hồ hồ hồ. Khoe với mọi người cái món nước ngon nhất mà được uống từ mấy hôm nay, đó là nước ấm mọi người. Thật ra trời lạnh uống cái này là đã nhất, ấm cả người. Ở đây mình có một vài món cơ bản. Sunrise rolls. Yeah. You like white bread or wheat bread? Wheat bread. Wheat, okay, good choice. Yeah. So Có anh. without anything else? And one Summit Runner. Okay. On your Summit Runner, do you want whole egg or the egg whites? The whole egg. Okay, one without tomato, add spinach to yours? Yes. I'm double tomato. Double tomato. Thank you. And spinach? Yes. Okay, all right, I'll make them for you, okay? Everything get paid for over there, come back shortly. Thank you. Yes. Qua bên Mỹ mấy hôm nay hầu như ngày nào Khoai cũng vô siêu thị để mua mấy hộp salad với lại mua táo với trái cây. Táo bên đây người ta hay bán theo kiểu từng trái một á, mỗi trái $1, Salad người ta đóng hộp sẵn, khoảng tầm $6 một hộp thôi. And then we have one here with extra tomato. Yeah, and one double tomato. Double tomato. Thank you. And some spinach. Yeah. Alright. So where are you visiting from? We're from Vietnam. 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 Well, Yeah. welcome. Oh, thank you. Extra, so this one's yours? Yes. That's the spinach. Enjoy, have a beautiful visit. Have a beautiful day. Welcome. Thank you. Yes, sir. Good morning. Nóng. Của Khoai là có tới gấp 2 cà chua. Ở trong đây thì người ta có một cái lớp thịt gà mọi người. Khoai có một xíu mù tạt vàng. Sốt salsa này thì nó kiểu chua chua ngọt ngọt. Người ta có sốt rồi nên thiệt ra mình cũng không cần nhiều đâu. Nhưng mà tự nhiên cái có 3 loại sốt ở đây nên ngứa tay mình sẽ đổ hết cả 3 luôn. Tương cà. Rau này á ăn giống như rau mồng tơi của mình đó mọi người. Xong có cà chua và trứng chiên. Đơn giản. Cái giò bánh mì nguyên cám cũng không giòn mọi người, nó sẽ mềm. Nhưng mà vì Khoai kêu á có nhiều cà chua với lại có rau. Bụng đói, ăn này đúng ngon luôn. Phần bên đây thì người ta nướng lại nó sẽ hơi giòn hơn, còn mấy bên đây thì bánh mì nó mềm hơn. Huy nó không ăn được cà chua mọi người. Nếu mà mọi người ăn bất cứ cái gì với cà chua là một sự thất bại. Team không cà chua. Những bạn nào không ăn cà chua hãy comment ở phía dưới. Của Khoai là gấp đôi cà chua, còn của Huy là không có miếng cà chua luôn. No tomato gan. Mọi người hãy ăn nhiều cà chua nha, tốt cho sức khỏe. Nhưng mà dở mọi người. Cà chua tươi rất tốt cho sức khỏe. Nhưng mà dở. Ngon mọi người, kích thích vị giác. Thay vì ăn cà chua. Anh tắt rồi không có đừng nói nữa. Ăn cà của anh. Em ăn cà của anh. Cái gì vậy? Thôi nói lại. Biến thái. Sau khi ăn uống no say và mua thêm một ít trái cây thì mấy anh em sẽ đi dầm lên đỉnh núi luôn ha. Ở cái khu vườn quốc gia Yosemite này là một cái nơi mà rất nổi tiếng vì cảnh quan đẹp đó mọi người.
Và mùa thu ở đây thì mấy cây cổ thụ lớn thiệt lớn, 5, 6, 7 người ôm thay lá, và khung cảnh núi non, mấy cái núi đá granite rất là hùng vĩ. Nhưng mà ngày hôm nay Khoai sẽ không đi trekking hay là hiking gì hết. Khoai sẽ đi xe hơi lên trên đỉnh núi và kiếm chỗ đẹp đẹp để mà quay clip. Nhưng mà trên đó vẫn có view đẹp. Hy vọng là thời tiết và mọi thứ cũng sẽ được như ý. Mọi người đi với Khoai nha. Đây là khung cảnh trên đỉnh núi và mọi người sẽ nhìn thấy nó giống như là một cái đầu của một con chim, có một cái mỏ nhọn vậy đó. Và chỗ này là chỗ nổi tiếng nhất cái khu này nên là mình sẽ đến đây. Lái xe tèn á thì nguyên nhóm lại bắt gặp một khung cảnh đẹp như trong tranh nữa. Mọi người sẽ nhìn thấy phía bên tay trái. Cho nên là quyết định là mình phải xuống xe thôi. Tại vì mấy cảnh đẹp như vậy không thể nào bỏ phí được. Xuống quay vô MV liền. Cỏ này nó cháy, nó tạo thành một cái cánh đồng cỏ vàng vàng. Xa xa là trên đỉnh núi có tuyết. Wow. Mặc dù bây giờ là 11 giờ rưỡi trưa, nắng gắt lắm, nhưng mà mình nhìn mình vẫn thấy nó rất là đẹp. Nguyên cái rặng cây đằng kia mọi người sẽ thấy nó chuyển thành màu vàng hết luôn. Nguyên một cái lùm cây đó. Dưới đây là cỏ cháy, nằm từng lớp từng lớp từng lớp. Bên kia là những căn nhà gỗ. Cuộc sống trong mơ luôn mọi người. Ai mà có một cái nhà gỗ ở đây, cái lâu lâu tới mùa thu rồi ha, hay mùa xuân lên đây ở 1 tháng 2 tháng. Ước gì mình cũng có một căn như vậy. Giống con hải cẩu á, giống hải cẩu hôm bữa. Vẫy đuôi, vẫy đuôi, vẫy đuôi. Mọi người thấy Khoai giống bị khùng không? Rồi, anh thử ôm giống ôm từ sau tới á. Thì đó là Khoai đang cố gắng diễn tả đây. Trong gương sẽ là cái người mà mọi người nhìn thấy trong kiến trong gương, đó là cái người yêu thương mọi người nhất. Cho nên mỗi lần thất tình thì nhớ nhìn vô cho đó yêu cái đứa trong kiến nha. Bởi vì cái ý nghĩa tấm gương sẽ phản chiếu nội tâm, cho nên là khúc này là Khoai diễn cảnh xoa xoa vô tấm gương để mình đang an ủi nội tâm bị tổn thương của mình. Nên là cái tay mình sẽ xoa nhẹ vô tấm gương đó. Xong rồi mình đứng xoa không đã, mình sẽ chuyển sang mình nằm xuống bãi cỏ, mình xoa tấm gương tiếp luôn. 1, 2, 3, action. Mọi người có tò mò trong MV cái cảnh này nó sẽ xuất hiện ra sao không? Thật ra luôn nha, dưới góc quay trong MV thì cái cảnh này rất là đẹp, rất là chơi vơi, rất là cô đơn giữa một không gian rộng lớn. Nhưng mà sau cái góc quay mà sau ống kính này nhìn Khoai kiểu bị tưng á, thiếu kiểm soát tay chân sao á. Bởi sau khi mà quay xong cái MV này, Khoai nghĩ là Khoai sẽ phải đi học một lớp giải phóng hình thể. Chứ đi quay này cực cho thằng trai đành đó, nó cứ chạy theo Khoai, quay tới Khoai lui, Khoai diễn dở quá. Đấy, giống kiểu ai giật anh vậy. Bị tiền đình luôn mọi người, bị tiền đình luôn rồi. Và đây chính là một cái đoạn thành quả nho nhỏ trong MV ca nhạc của Khoai. Cái nhạc nền á là Khoai hát luôn nha. Người ta ngày hôm nay rộng sắc sơ nhiều, vẫn tin tình yêu có trên đời, có một người sẽ đến trong một ngày bất ngờ. Có một người sẽ đến trong một ngày bất ngờ. Giờ thì Khoai sẽ thẳng tiến lên trên đỉnh núi. Có một cái con đường mà chúng ta có thể lên trên đó và ngắm nhìn ở phía trên cao. Có một cái đoạn này Khoai thích lắm luôn nè. Khoai quay được cái cảnh nguyên một cái cây vàng rực và nó đang rơi rụng mấy cái lá nó xuống giữa cái ánh nắng chiều. Quá lãng mạn luôn. Xe chạy cỡ 15 phút là chúng ta đã tới được cái ngã ba để mà đi lên trên đỉnh núi. Ôi, nó có bạn đưa nó enter rồi. Vậy nó chặn đường rồi anh ơi. Chạy vừa lên tới ngã ba thì có nguyên một cái tấm bảng là không được, bảng cấm, không có được đi vô. Rồi xong luôn, số phận luôn. Ở phía bên kia có một cái đường dành cho những người mà leo núi, đi thẳng ra đó, chạy dọc và đi tới cái đỉnh này nhìn xuống. Còn Khoai thì không có thời gian cho nên đợt này không có đi leo núi, chỉ là đi xe thôi. Thành ra là mình chỉ có thể đứng đây để nhìn cái mỏm đá ở phía trước bên kia. Nếu mà mình đi lên đường này được thì mình đi bộ dọc ở phía trên này đúng không? Không, nó đi xe á, mình thấy được cái Half Dome kia luôn kìa. Oh. It's closed today?
No, they have construction up there. Oh. But also probably winter is coming, so snow and stuff like that. So Dạ. Yeah, mà nó có lên được. we have to wait till summer again. Sorry. Ở đây người ta cũng có để một cái sa bàn, nguyên một cái mô hình thu nhỏ của cái thung lũng cũng như những cái dãy núi ở đây. Mình có thể tham khảo ở đây đỡ. Khoai không có đoạn clip nào bay ở phía trên hết, tại vì nguyên cái khu vực này là cấm flycam. Mọi người đang đợi cho mặt trời lặn để mà quay cái cảnh này. Còn khoảng 1 tiếng mấy nữa mới lặn. Huy đang ăn bánh bông lan, trứng muối, chà bông. Còn Khoai thì ăn chuối. Anh Vinh đang luộc cam. Bây giờ là 2 tiếng mấy đã trôi qua và khoảng tầm 4 giờ rưỡi và phía sau lưng mặt trời bắt đầu hoàng hôn. Mặt trời thì ở phía này, chỗ này là cái rìa sáng của mặt trời. Và phía bên kia đối diện Khoai có khoảng 10 mấy người đang nhìn mắc cỡ mọi người. Và trong tay Khoai có một viên ngọc phát sáng. Ở đây viên ngọc mà mình dùng để làm đạo cụ, nhưng thật ra nó chính là một cái đèn. Một cái đèn nhỏ xíu. Ok, mặt hơi dơ, tạo lên nữa. Giờ thì mặt trời đã lặn và nguyên nhóm gom đồ lên xe và chúng ta cùng nhau thẳng tiến tới địa điểm tiếp theo. Địa điểm này có tên là thung lũng chết. Nghe cái tên là biết cái chỗ này nó thiếu sức sống rồi. Lái xe từ Yosemite qua đó cũng xa, cho nên là tối nay không thể nào chạy một mạch tới đó được mà phải kiếm một cái nơi để mà ngủ lại. Khoai ngủ tạm ở trong một cái nhà nghỉ ven đường. Mà tiếc là Khoai không có quay phim cái nhà nghỉ này lại, tại thấy nó không có gì đặc biệt hết á. Mong sáng mai thức dậy sẽ là một ngày thật đẹp và chúng ta sẽ có thật nhiều những cảnh đẹp để quay lại, ngắm nhìn và chia sẻ với bà con cô bác. Mong mọi người sẽ ở đây với Khoai ở tập tiếp theo trong hành trình du lịch ẩm thực ở Mỹ, kèm với việc đi quay MV ca nhạc nữa. Cảm ơn mọi người nhiều lắm và hẹn gặp lại. We can be bad and good together. We can love